Suy nghĩ về món ăn để thay đổi khẩu vị cho gia đình thì Diễm nghĩ ngay tới món miến trộn của người Hàn Quốc. Món miến trộn này rất là nổi tiếng ha. Mình có thể dùng thịt nè, hay là mình làm thành món chay cũng ngon lắm luôn. Hôm nay Diễm chia sẻ công thức này. Mình chỉ dùng rau cải, nấm và đậu hũ thôi, nhưng mà rất là ngon. Món này mình có thể dùng như là bữa ăn hàng ngày hoặc là để đãi tiệc. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món miến trộn kiểu Hàn Quốc này với Diễm nha. Đầu tiên mình đi chuẩn bị phần rau cải. Ở đây Diễm có một cái củ hành tây này và mình chỉ dùng nửa củ thôi nha. Nếu mà mình không có cân thì mình dùng nửa củ, còn nếu mà mình có cân thì nó 75g. Mình sẽ cắt ra thành từng cái miếng nhỏ như vậy. Tiếp theo Diễm có một củ cà rốt đã gọt vỏ, nếu cân là 100g. Mình cắt cà rốt ra thành từng lát mỏng, có độ dày khoảng từ 0,5 cho tới 0,8 cm. Sau đó mình lại cắt thành từng cái sợi nhỏ như vậy. Tiếp theo Diễm có một cái trái ớt chuông nhưng mà nó loại dài nha, thì Diễm cân là 140g. Nếu mà mình không có cái loại ớt chuông này thì mình dùng ớt chuông thường cũng được, màu đỏ hay là màu vàng, màu xanh Diễm thấy đều ngon. Ớt chuông thì mình sẽ bỏ cái phần hạt ở bên trong ra. Sau đó mình cũng cắt ra thành từng cái miếng nhỏ như vậy. Chiều dài thì nó bằng cái ngón tay út của mình là được. Để tăng thêm protein cho món ăn thì mình dùng nấm ha. Mình dùng nấm nào cũng được. Ở đây Diễm dùng cái nấm mỡ nâu này. Nếu mà mình không có thì mình dùng nấm đùi gà hoặc là nấm rơm cũng được luôn. Nấm thì mình sẽ cắt ra thành từng lát ha. Nó có cái độ dày khoảng 0,5 cm. Công thức này mình cần 150g. Nếu mà không có cân thì nó khoảng 5 cái nấm. Diễm có thêm là 150g đậu hũ. Mình sẽ cắt nó ra thành từng miếng như vậy để mình chiên sơ lên, giúp cho đậu hũ nó thơm hơn và nó không bị quá mềm khi mà mình trộn nó không có bị nát. Chảo để chiên đậu hũ thì tí xíu nữa mình sẽ dùng để xào rau củ luôn. Vì vậy mình nên lựa cái chảo cho nó to chút nha. Diễm cho vào đây một muỗng canh dầu ăn. Rồi mình xếp đậu hũ vào và mình bật lửa lên. Mình để lửa trung bình hoặc mình giữ làm sao cho dầu nó sôi nhẹ như vậy là được. Và mình chiên cho đậu hũ nó vừa thơm và nó vừa vàng thôi. Diễm thấy đậu hũ này mình đừng có chiên lâu quá. Chiên lâu thì nó dễ bị khô cứng đó. Đó, khi Diễm thấy vừa vàng thì mình trở cái này lên tí xíu nè. Cái này là cái lớp ngoài của đậu hũ người ta đã chiên rồi đó. Thì mình cũng chiên sơ cho nó thơm. Thời gian chiên cũng nhanh lắm ha. Khoảng chừng 3 cho tới 5 phút à. Mình thấy vàng rồi mình vớt ra. Và bây giờ mình cũng cắt ra thành từng cái miếng nhỏ nha. Sau khi cắt đậu hũ xong, mình đi xào rau cải thì mình dùng lại cái chảo hồi nãy mình chiên đậu hũ đó, nó vẫn còn dầu thì mình giữ lại luôn. Đầu tiên mình sẽ xào củ hành trước. Mình sẽ nêm thêm vào đây một tí xíu muối thôi, 1/8 muỗng cà phê, cho củ hành nó có cái vị đậm hơn và nó ngọt hơn. Mình đảo thiệt là nhanh tay, khoảng chừng 30 giây à, chủ yếu cho hành nó thơm và nó giảm đi cái vị hăng khi mà mình ăn. Đó, như vậy thì Diễm nhắc khỏi bếp. Mình vớt củ hành ra, mình chừa lại dầu ha. Rồi mình tiếp tục mình cho cà rốt vào mình xào. Diễm cũng nêm vào đây 1/8 muỗng cà phê muối. Mình cũng giữ lửa trung bình nha. Và mình xào cho cà rốt nó chín. Mình chỉ xào vừa chín tới thôi, đừng có xào mềm quá. Thời gian thì Diễm thấy khoảng gần 2 phút. Rồi mình cũng cho cà rốt ra một cái chén để mình giữ cái chảo này. Mình tiếp tục mình xào ớt chuông. Mình không cần cho thêm dầu nha. Cho hết ớt chuông vào chảo. Diễm cũng nêm thêm 1/8 muỗng cà phê muối. Rồi mình cũng giữ cái lửa trung bình đó và mình xào. Ớt chuông thì mình xào cho nó vừa thơm, nó chín sơ thôi. Cũng đừng có xào lâu quá thì nó mềm không có ngon. Đó, mình thấy cái ớt chuông nó bóng nó mướt như vậy là mình nhắc khỏi bếp được. Và cuối cùng mình cho nấm vào mình xào. Không cần cho thêm dầu nha. Mình nêm thêm vào đây 1/8 muỗng cà phê muối luôn. Rồi mình cũng để lửa trung bình đó. Mình xào cho đến khi mà mình thấy cái nấm thì nó mềm và nó hơi ra tí xíu nước là mình nhắc khỏi bếp. Lúc đầu mình xào mình thấy rất là khô. Nhưng mà mình cứ đảo đều tay ha. Khi mà nấm nó chín thì nó sẽ ẩm hơn và nó ra nước như vậy là mình nhắc khỏi bếp liền.
Rồi mình đi bắt một cái nồi nước để mình luộc sơ cái rau bina và miến. Diễm cho vào nồi 4 lít nước nha. Tiếp theo là 2 muỗng cà phê muối. Nếu mà mình không có rau bina hay còn gọi là rau chân vịt đó thì mình có thể dùng cải ngọt, Diễm thấy cũng ngon. Mình rửa cho sạch ha, và lượng rau này mình cần là 200g. Nếu mà mình ở Na Uy đó thì mình mua một bịch là 200g ha, bán trong siêu thị. Mình chuẩn bị sẵn một thau nước đá lạnh để rau vừa luộc xong đó thì mình ngâm vào đây. Nước thiệt là sôi á, thì mình mới cho rau vào nha. Cho hết cái lượng rau là 200g vào. Và mình nhúng cho rau nó ngập nước. Mình thấy rau nó vừa xèo xuống là mình vớt ra liền, mình đừng có luộc lâu ha. Vớt ra thì mình ngâm liền cái rau này vào trong cái thau nước đá lạnh mà hồi nãy mình đã chuẩn bị sẵn đó. Như vậy á, làm cho rau mình ăn nó không có cái vị đắng và nó giữ được cái màu xanh tươi ngon. Nếu mà rau này mình mang mình đi xào á, thì ăn nó đắng không có ngon nha. Mình ngâm ở đây. Rồi mình đợi cho nước sôi trở lại đó, mình sẽ cho miến vào. Thì lượng miến á, mình cần là 500g và cái này là miến khoai lang. Diễm dùng cái hiệu này. Nếu mà ở Na Uy á, thì mình mua ở trong tiệm Việt là có nha. Cái miếng này á, thì Diễm luộc hoài, Diễm canh nó chính xác là 10 phút thì Diễm thấy rất là ngon. Nó vừa mềm nhưng mà nó vẫn còn một cái độ săn chắc. Còn nếu mà mình thích ăn mềm hơn nữa thì mình luộc 11-12 phút. Trong thời gian này á, thì mình đi pha cái nước để mình trộn miếng. Mình đong ra đây là 100ml nước tương ha. Diễm dùng hiệu của Maggi và đây là nước tương chấm, vì vậy cái vị nó không có mặn. Nếu mà mình dùng nước tương khác thì mình phải điều chỉnh cái lượng mật ong nha. Mật ong á, thì nếu nước tương này mình cần là 80ml. Còn nếu mà mình không có mật ong thì mình có thể thay bằng đường cũng được. Mình cho thêm vào đây 1 muỗng canh dầu mè để giúp cho cái nước sốt này nó thơm hơn. Rồi mình dùng muỗng đó, mình khuấy cho mật ong nó tan đều trong nước tương. Tan thật đều luôn ha. Thì tạo thành một cái hỗn hợp nước sốt sệt như vậy, có cái vị mặn ngọt và thơm nữa. Miếng sau khi Diễm đã luộc được 10 phút rồi, mình có thể ăn thử nha. Tại vì Diễm luộc quen đó nên Diễm cứ canh 10 phút là mình nhắc khỏi bếp được. Cái sợi miếng nó sẽ còn rất là trong và nó dai. Nhắc khỏi bếp á, thì mình đổ liền ra một cái rổ. Và mình xóc lên ha, cho nó ráo nước là mình mang mình đi trộn liền. Mình đừng có đợi lâu, tại vì mình đợi lâu thì cái miếng này nó sẽ bị dính lại với nhau. Đó, Diễm cho liền ra một cái khay to như vậy để mình dễ trộn. Mình lấy dầu mè đó, mình cho trước vào đây 1 muỗng canh. Mình có thể cho liền 2 muỗng canh dầu mè cũng được, nhưng mà Diễm thấy mình cho trước 1 muỗng canh rồi mình trộn lên. Dùng đũa và cái nĩa hay gì cũng được chứ không trộn bằng tay nha, tại vì lúc này cái miếng nó còn rất là nóng. Đó, sau khi mà mình thấy nó hơi đều rồi thì mình tiếp tục mình cho thêm 1 muỗng canh dầu mè nữa. Cách làm này làm cho cái sợi miếng nó không có bị dính vào nhau và nó còn thơm nữa, mình không cần phải xào gì hết. Đó, mình tiếp tục mình trộn cho dầu mè nó thấm đều. Khi mà mình thấy miếng nó đã thấm đều dầu rồi thì mình lấy cái nước sốt hồi nãy mình pha đó, mình cho trước vào 1/2 cái lượng nước sốt nha. Mình trộn nước sốt với miếng trước như vậy làm cho cái miếng nó thấm mình ăn nó rất là đậm đà. Đó, rồi mình dùng cái đũa và cái nĩa nè, mình trộn mình xới lên. Khi mà mình thấy cái nước sốt nó thấm đều và cái sợi miếng nó chuyển sang cái màu nâu nhạt như vậy. Cái sợi miếng này thì Diễm thấy nó dài đó, vì vậy Diễm cắt nó ra. Để khi mà mình trộn rau cải, đậu hũ và nấm vào nó dễ đều hơn. Và khi mà mình múc ra dĩa hoặc là mình gấp mình ăn cũng dễ dàng, nó không phải là một cái sợi quá dài. Sau khi cắt miếng xong thì mình vớt rau mình ngâm hồi nãy trong nước đá lạnh ra. Mình nên vắt cho nó ráo tí xíu ha, tại vì nó thấm nước nhiều lắm. Đó, vắt ráo rồi mình cho vào trong miếng thì mình tơi nó ra. Như vậy để chút nữa mình trộn nó đều hơn. Rồi mình lấy cà rốt đó, hồi nãy mình đã xào đó, mình cho vào. Tiếp theo là ớt chuông. Rồi củ hành tây nè.
Và cuối cùng là đậu hũ và nấm. Rồi mình lấy cái phần nước sốt đó, mình cho hết vào luôn nha. Rồi mình có thêm 2 muỗng canh mè, mình đã rang vàng đó, mình cho vào. Nhưng mà Diễm thấy mình cho 1,5 muỗng canh trước. Mình chừa lại tí xíu á, mình trộn xong á, lúc mà mình múc ra dĩa thì mình cho thêm lên trên. Mình nêm thêm 1/2 muỗng cà phê tiêu ha. Rồi lúc này á, để dễ trộn đều á, thì Diễm thấy mình đeo bao tay vào và mình trộn. Trộn thiệt là đều. Vậy là mình đã làm xong món miến trộn rau củ kiểu Hàn Quốc rồi. Diễm làm món này á, mà ông xã Diễm không nghĩ là món chay, tại vì á, ăn cái vị rất là ngon và thơm. Nếu mà mình ăn chay mà mình không có ăn được củ hành tây á, thì mình thay bằng poiro nha. Món này á, thì Diễm thấy mình vừa trộn xong mình ăn liền á, nó có một cái độ nóng ấm nhẹ đó, ngon. Hoặc là Diễm thấy mình để nguội cũng ngon luôn. Vì vậy nếu mà mình có tiệc á, mình có thể làm sẵn tiện lắm. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm món miến trộn thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.